Top 10 game mobile vừa ra mắt đã gây bão làng game thế giới. Chào anh em, Sub Game đã quay trở lại rồi đây. Sau nửa năm qua, hàng loạt game mobile mới ra mắt gây ra tiếng vang lớn. Ngày hôm nay, Sub Game giới thiệu đến với anh em những con game vừa ra mắt hoặc thậm chí là chưa ra mắt nhưng đều đã gây bão cực mạnh trong làng game không chỉ Việt Nam mà còn cả thế giới. Đầu tiên, bùng nổ với cái tên Vương Giả Vinh Diệu là một chiếc game có thể so sánh ngang với Liên Quân Mobile, thậm chí có phần nhỉnh hơn. Vì nếu ai đã từng chơi qua Vương Giả Vinh Diệu phiên bản Trung Quốc thì sẽ hiểu ngay tại sao tựa game này lại luôn đứng top 1 trên bảng xếp hạng những tựa game mobile có doanh thu cao nhất toàn cầu. Sở hữu nền tảng đồ họa đẹp mắt, thiết kế nhân vật được trau chuốt kỹ càng, mỗi nhân vật đều mang đến một ấn tượng riêng. Mới đây, phiên bản thử nghiệm của Vương Giả Vinh Diệu đã chính thức xuất hiện trên Google Play. Tuy nhiên thì bản thử nghiệm này giới hạn người chơi và khu vực có thể tải về. Theo một vài game thủ Việt Nam tìm cách tải về Vương Giả Vinh Diệu trên Google Play thì câu chuyện cũng không phải là điều dễ dàng. Nếu như đã so sánh với Liên Quân thì chắc chắn game sau sẽ hoàn thiện hơn nhiều so với game trước. Và theo như thông tin Sub Game nắm được, Vương Giả Vinh Diệu sẽ phát hành toàn cầu vào cuối năm nay. Đó là thông tin đã được chính thức phát đi từ phía Level Infinite, một bộ phận phát hành game quốc tế của Tencent. Công ty này cũng là đơn vị phát hành Vương Giả Vinh Diệu phiên bản Global. Quả là đáng mong chờ cho một siêu phẩm cạnh tranh khốc liệt với Liên Quân Mobile, phải không nào? Đến với tựa game thứ hai, một bom tấn xếp hàng cùng với Vương Giả Vinh Diệu có cái tên rất cháy, AutoChess MOBA. AutoChess MOBA có tiền thân là AutoChess, tựa game cờ tự động hay còn gọi là cờ nhân phẩm, vô cùng hấp dẫn, được Dodo Studio phát triển và có hàng triệu game thủ trên thế giới yêu thích. AutoChess MOBA được xem là bước đi táo bạo của Dragon.net khi muốn chen chân vào thị trường game MOBA. Trên nền tảng di động vẫn còn đang thống trị bởi Mobile Legends Bang Bang, Liên Quân Mobile và Liên Minh Tốc Chiến. Với chiếc game này thì vẫn sẽ giữ lối chơi 5 vs 5 quen thuộc của thể loại MOBA. Mục tiêu của anh em game thủ vẫn là phá nhà chính của đối thủ bằng cách điều khiển một trong hàng trăm vị tướng của game. Game sẽ có hệ thống ngày và đêm đan xen, giúp cho anh em game thủ có thể lợi dụng hệ thống tầm nhìn từ ngày và đêm để phá hủy các vật thể trên chiến trường và mang lại lợi thế lớn nhất cho team mình. Đặc biệt là các vị tướng trong game sẽ được mở khóa hoàn toàn miễn phí cho tất cả người chơi nhằm đảm bảo sự công bằng. Một vài yếu tố trong tựa game AutoChess sẽ được áp dụng cho phiên bản MOBA. Những vị tướng hay các món trang bị cũng sẽ được đưa vào trò chơi mới sao cho phù hợp nhất. Dù thế nào đi nữa thì với quá trình phát triển vẫn còn đang tiếp tục thì có lẽ phải đến tận cuối năm 2022 AutoChess MOBA mới có thể trình làng. Mặc dù vậy thì đây vẫn là một siêu phẩm rất đáng để mong chờ phải không anh em? Thứ ba là chiếc game có cái tên rất nên thơ, Alien Fiction, một chiếc game nhập vai dành cho những anh em người chơi hệ anime, được phát triển bởi Wonderplan, đội ngũ đứng sau tựa game Crash Fever đình đám. Trong game, em sẽ được thỏa sức khám phá thế giới ảo The Metaverse of Alice đầy bí ẩn. Bên cạnh việc cố gắng tìm kiếm và chắp vá các mảnh ký ức bị mất thì đồ họa game cũng là một yếu tố thu hút cực mạnh các game thủ bởi phần hiệu ứng, tạo hình nhân vật đẹp mắt, hoàn chỉnh. Ngoài ra thì còn thêm phần âm nhạc là thứ khiến cho game có nét đặc sắc riêng vì nó được làm bởi ban nhạc đình đám Nhật Bản Fantastic You. Game chỉ mới ra mắt ngày 27 tháng 7 vừa rồi. Đối với cả Android và iOS, dung lượng đều cực kỳ thấp. Anh em thoải mái trải nghiệm game mà không lo nặng máy, lag máy hay tốn pin nha. Thứ tư là một chiếc game nhập vai thế giới mở với cái tên Noah Heart, được xây dựng trên nền tảng đồ họa công nghệ Unreal Engine 4. Với chiếc game này thì anh em sẽ có cơ hội khám phá thế giới với những khung cảnh tuyệt đẹp bằng nhiều phương tiện di chuyển từ tàu hỏa cho đến khinh khí cầu. Ngoài sự thay đổi chu kỳ ngày và đêm, tựa game này cũng có sự thay đổi về thời tiết và bối cảnh sử dụng hệ sinh thái trên trái đất sẽ giúp cho anh em có cảm giác chân thực và sống động như ngoài đời thực. Hiện tại, game chỉ có trên nền tảng Android. Trong thời gian ra mắt này, mặc dù mọi game thủ đến từ các quốc gia cũng có thể tải xuống trò chơi bằng VPN, nhưng sẽ phải đối mặt với tình trạng lag và ping cao khiến cho việc trải nghiệm game sẽ không được trọn vẹn vì máy chủ game nằm ở châu Âu. Đối với Việt Nam, Playpark sẽ là nhà phát hành đại diện hợp tác với Archosaur Game và sẽ chịu trách nhiệm cho việc phát hành Noah Heart. Hiện tại thì chiếc game này đã có mặt trên Google Play và được anh em game thủ đánh giá rất cao. Anh em nào còn đang loay hoay chưa biết chơi tựa game gì trong tháng 8 này thì hãy chơi thử ngay Noah Heart đình đám này nha. Thứ năm, Sub Game muốn giới thiệu đến với anh em game thủ là người chơi hệ tốc độ với cái tên Racing Master. Đây là tựa game mobile mô phỏng đua xe thời gian thực được phát triển bởi NetEase và Codemaster, đội ngũ đứng đằng sau dòng game đua xe Need for Speed danh tiếng. Với công nghệ đồ họa Unreal Engine 4 chứ danh, anh em nào đã từng trải nghiệm qua thì không thể nào không nhớ nhung cái cảm giác hóa thân thành quái xế và được xông pha cùng tốc độ trên đường phố với một chiếc xe thật đến không thể thật hơn. Trong game là rất nhiều các thương hiệu xe nổi tiếng và tất nhiên đắt lòi con mắt, cả đời không mua nổi như Ferrari, Lamborghini, Porsche,
Koenigsegg và Aston Martin. Muốn chọn cái nào thì tùy anh em. Chọn xong thì còn có thể tùy chỉnh con xe của mình với hàng loạt những tùy chọn linh kiện, phụ kiện khác nhau. Anh em có thể lựa chọn một chiếc xe ưng cây bụng rồi chơi luôn, hoặc dành ra bao nhiêu thời gian tùy thích để biến tấu chiếc xe của mình thành một tác phẩm có 102 rồi mới chơi tiếp. Hệ thống không có gì ràng buộc cả. Một điểm tiếp theo không thể không kể đến chính là phần đồ họa siêu thực tế khi vào cuộc chơi, khi lái xe trên đường với độ nghiêng, cường độ cảm ứng của xe đỉnh như anh em đang ngồi trên đường đua thật. Đây cũng chính là phần cốt lõi trải nghiệm mô phỏng thời gian thực. Nói chung cho dễ hiểu, anh em như đang thực sự ngồi sau tay lái, cảm nhận mọi thứ xung quanh qua việc điều khiển xe. Là người chơi hệ đam mê tốc độ thì đừng nên bỏ qua con game này, đảm bảo sẽ không làm anh em thất vọng đâu. Thứ 6 là chiếc game có cái tên Octopath Traveler God C. Đây là tựa game mobile nhập vai, phong cách đồ họa pixel art cực kỳ độc đáo. Nghe đến cái tên Octopath Traveler quá là quen thuộc rồi anh em. Những phiên bản trước của game đã ra mắt cách đây vài năm rồi. Tuy nhiên thì phiên bản God C quốc tế mới ra mắt cách đây ít hôm, đã có mặt trên cả Android lẫn iOS. Theo shop game tôi trải nghiệm thì đây là một tựa game single play miễn phí, có kết hợp cơ chế gacha nhân vật khá giống với cả Another Eden. Giống như người tiền nhiệm, Octopath Traveler God C vẫn mang phong cách đồ họa HD 2D với tạo hình nhân vật và bối cảnh dựa theo những game quen thuộc thế hệ máy SNES huyền thoại, kết hợp với môi trường đa giác và hiệu ứng có độ sắc nét cao. Trong chuyến hành trình phiêu lưu của mình, anh em sẽ được gặp gỡ và chiêu mộ rất nhiều nhân vật với xuất thân, nghề nghiệp, tính cách và mục tiêu khác nhau cùng vào đội. Đáng chú ý là ngoài việc quay gacha, anh em có thể trực tiếp thuyết phục bất kỳ NPC nào trên đường gia nhập vào tổ đội của mình. Tất nhiên là các nhân vật quen thuộc trong game gốc vẫn được giữ nguyên. Game cũng mang đến những bản nhạc nền tràn đầy cảm xúc được chính nhạc sĩ thiên tài Yasunori Nishiki sáng tác. Nhìn chung thì bản mobile quốc tế này đã kế thừa rất nhiều điểm tốt đẹp từ phiên bản PC, từ cốt truyện, lối chơi cho đến đồ họa đặc biệt. Vậy nếu anh em là fan của Octopath Traveler hay yêu thích các tựa game nhập vai của Square Enix thì đừng nên bỏ qua siêu phẩm mobile tuyệt vời này nha. Tiếp tục là chiếc game nhập vai hành động đến từ nhà phát hành Pokelabo Nhật Bản với cái tên Cross Summoner R, hay còn gọi là Final Sky. Nghe đến cái tên Final Sky thì quá quen thuộc với những anh em người chơi hệ game gacha mobile, và Cross Summoner R chính là sự hồi sinh của Final Sky 2015. Game có lối chơi đi theo hướng bán tự động. Cụ thể, ngoài hành động tấn công bình thường của chiến binh, anh em có thể thoải mái lựa chọn thời điểm tung ra kỹ năng đặc biệt cho nhân vật. Tương tự như nhiều game nhập vai khác, các anh hùng trong Cross Summoner R được chia thành nhiều hệ phái như nước, lửa, mộc, kim, thổ. Mỗi hệ phái có các kỹ năng khác nhau rất rõ rệt. Hiệu ứng cho từng kỹ năng cũng được thiết kế vô cùng chi tiết và đẹp mắt. Hơn nữa, càng đi sâu vào trải nghiệm game, các nhân vật mà anh em thu thập được sẽ ngày càng nhiều và tiến hóa cấp độ cao hơn. Đặc biệt là anh em không cần phải thu nhập nhân vật để giải mã câu chuyện. Cùng với đó là sự hào nhoáng của các hiệu ứng kỹ năng tuyệt đẹp đến từ nhân vật cực kỳ mãn nhãn, đảm bảo sẽ không làm anh em thất vọng. Thứ 8 là một chiếc game thẻ tướng với đồ họa 3D chất lượng cực cao với cái tên Arena Wonder Heroes, là một tựa game nhập vai giả tưởng, nơi mà bạn có thể gặp gỡ và chiến đấu với các nhân vật cổ tích quen thuộc như trong truyện cổ Grimm. Cơ chế chiến đấu trong game rất đơn giản. Khi các nhân vật tích lũy đủ thanh nộ thì bạn chỉ cần nhấn vào thẻ anh hùng của họ để sử dụng kỹ năng. Game còn có cơ chế auto giúp cho anh em thoải mái quan sát trận chiến. Các nhân vật trong game rất đa dạng, anh em còn có thể tự do tùy chỉnh, sắp xếp đội hình các nhân vật sao cho hợp lý, tăng cấp nhân vật đơn giản. Ngoài ra, trò chơi còn có những con boss mạnh mẽ, cần anh em phải kết hợp với những người chơi khác ở khắp nơi trên thế giới để tiêu diệt và nhận lấy những món đồ vật huyền thoại. Điểm đặc biệt nhất của chiếc game này mà Sub Game muốn nhấn mạnh đó chính là đồ họa sắc nét, chân thực, nhân vật đẹp mắt, tạo hình độc đáo, kỹ năng cực kỳ đỉnh sẽ làm hài lòng cho tất cả những anh em game thủ khó tính nhất. Thứ 9 là một chiếc game với cái tên rất bánh bèo, Girl Frontline. Đây là dòng game mobile thuộc thể loại nhập vai chiến lược dành cho cả hai hệ máy là Android và iOS, được phát hành bởi Studio Mika Team có trụ sở tại Trung Quốc. Tựa game này được phát hành lần đầu tiên vào ngày 20 tháng 5 năm 2016 tại đại lục Trung Quốc và đã thu hút được một lượng lớn các game thủ. Sau đó nhanh chóng được phát triển thêm nhiều phiên bản với nhiều thứ tiếng khác nhau như Hồng Kông, Hàn Quốc, Nhật Bản, cho thấy sức hút của Girl Frontline là không hề nhỏ. Game lấy đề tài chiến tranh nên không thể không tránh khỏi những tông màu u ám, nhưng bù lại các nhân vật trong game lại có tạo hình vô cùng xinh xắn và đa dạng. Girl Frontline sở hữu số lượng nhân vật khổng lồ lên đến hơn 100 nhân vật khác nhau, hệ thống skin đa dạng, đồ họa xuất sắc được đầu tư đến từng chi tiết. Game đề cao tính chiến thuật và tư duy nên anh em game thủ vừa mê gái vừa có đam mê trở thành một chiến binh thực thụ thì không nên bỏ qua Girl Frontline. Game vừa ra mắt được vài ngày nên anh em hãy là những người đầu tiên tranh thủ cái cuốc đi. Và chiếc game cuối cùng ngày hôm nay sẽ là một siêu phẩm mobile được chuyển thể từ truyện tranh với cái tên Fullmetal Alchemist. Game vừa mới ra mắt ngày 4 tháng 8 vừa rồi và đã có cả trên Android lẫn iOS. Theo đó, dễ dàng nhận ra một loạt các gương mặt quen thuộc từ bộ anime nổi tiếng cùng tên. Bộ truyện tranh nổi tiếng được phát hành vào năm 2001 bởi Hiromu Arakawa. Fullmetal Alchemist được xây dựng theo phong cách châu Âu, thời cách mạng công nghiệp. Bộ truyện lấy bối cảnh là một vũ trụ hư cấu mà giả kim thuật là một trong những kỹ thuật khoa học tiên tiến nhất của con người từng biết đến. Trong game, người chơi được trải nghiệm câu chuyện gốc của manga
ga. Cùng với đó là một số cảnh chiến đấu đồ họa 3D, các nhân vật di chuyển trên lưới và tấn công khi cần thiết, giải phóng ra năng lượng giả kim. Như đã nói, game mới chỉ ra mắt tại Nhật Bản chứ chưa có thông tin nào về việc phát hành toàn cầu. Tuy nhiên, nếu anh em nào muốn trải nghiệm game thì vẫn có thể tải về và chơi được nha. Ngoài ra còn có những con game đỉnh của Chop như Naraka, Genshin Impact, Sub Game đã giới thiệu ở những video trước. Anh em có thể xem lại để biết thêm chi tiết nha. Và trên đây, Sub Game đã giới thiệu đến với anh em những chiếc game vừa mới ra mắt đã gây bão trong làng game thế giới. Anh em chưa biết lựa chọn game nào để chơi thì có thể tham khảo. Mọi thắc mắc vui lòng bình luận, Sub Game sẽ giải đáp ngay. Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye anh em.